biết bay nó thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Thì là anh đôi khi khó nói lên lời, mong em hãy cảm nhận tôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những ngăn mây thiên đường. Dẫu có nỗi bao điều, cảm giác trong anh bây giờ chắc chắn hơn cả yêu.